Tốt nghiệp đại học đã 2 năm, cô con gái ngoan ngoãn nghe lời mẹ, an phận ở lại quê nhà làm việc. Tưởng rằng như vậy có thể khiến mẹ yên lòng. Nào ngờ người mẹ độc đoán không hề dừng lại ở đó, mà ngược lại còn quá đáng hơn. Bà ngang nhiên can thiệp vào cuộc sống và tình cảm của con gái. Giờ đây, khi con gái từ chức muốn ra ngoài bươn trải, người mẹ lại lấy cái chết ra để ép buộc, nhất quyết không đồng ý. Mẹ trách con gái không hiểu tình yêu của mình. Con gái lại than phiền tình yêu của mẹ quá nặng nề. MC à, con không muốn nói nữa. Bây giờ con hoàn toàn không có cách nào giao tiếp với mẹ. Mẹ cứ luôn áp đặt suy nghĩ của mẹ lên người con. Mẹ không biết đâu. Con nói thật đi, mẹ áp đặt suy nghĩ của mẹ lên con khi nào? Sao lại không có à? Con thậm chí còn không gọi mẹ là mẹ. Nếu không phải vì muốn tốt cho con, mẹ con nói con không? Con đã hơn 20 tuổi rồi, con có suy nghĩ riêng của mình là sai sao? Con cũng có cuộc sống riêng của mình mà. Cô gái có ngoại hình ngọt ngào, vóc dáng cao ráo trước mặt tên là Văn Tĩnh. Đối diện cô là mẹ của cô, bà Đào. Văn Tĩnh tỏ vẻ bất lực, cho biết mẹ mình từ nhỏ đã là một người độc đoán. Vì cô là con một trong nhà, nên từ nhỏ mẹ đã đối với cô quản giáo vô cùng nghiêm khắc. Mọi thứ đều phải làm theo tiêu chuẩn của bà, nếu không sẽ là một trận mắng mỏ. Đặc biệt là sau khi bố cô qua đời, tình hình này càng trở nên nghiêm trọng hơn. Trước đây quản lý công việc của cô thì thôi, bây giờ ngay cả cuộc sống và tình cảm bà cũng giám sát chặt chẽ, khiến cô cảm thấy áp lực vô cùng lớn. Văn Tĩnh nói với người dẫn chương trình, cô học chuyên ngành biểu diễn ở đại học. Vốn dĩ sau khi tốt nghiệp định tìm một công việc liên quan đến chuyên ngành. Nào ngờ lúc này mẹ cô gọi điện đến, yêu cầu cô phải trở về quê làm việc, nói rằng đã tìm cho cô một công việc tốt. Lúc đó cô đã lập tức từ chối. Trong lòng nghĩ mình không muốn còn trẻ, mà đã về nhà ăn bám. Tuy nhiên, người mẹ cứng rắn, không chịu bỏ cuộc. Sau đó, bà cứ giam 3 bữa lại gọi điện, khủng bố cô. Cuối cùng, cô không thể chống lại được mẹ, nên đã chọn thỏa hiệp. Nghe con gái nói mình như vậy, bà Đào lập tức không vui. Bà nói, mẹ sắp xếp cho con không tốt sao? Mẹ lúc nào cũng nghĩ sự sắp xếp của mẹ là tốt nhất. Mẹ chưa bao giờ nghĩ đến cảm nhận của con. Đúng vậy, mẹ chưa bao giờ hỏi con có thấy tốt hay không. Có chứ, sao lại không tin mẹ? Bà Đào cho biết, bà đã phải rất vất vả nhờ vào quan hệ mới tìm được cho con gái công việc vừa gần nhà, việc lại nhẹ nhàng. Tưởng rằng con gái sẽ rất vui, không ngờ làm được một thời gian, lại thấy tâm trạng con bé ngày càng sa sút. Bà không tài nào hiểu nổi rốt cuộc là chuyện gì đã xảy ra. Trong quan niệm của bà Đào, bà cảm thấy mọi việc mình làm đều là vì con gái, cho con gái những thứ tốt nhất. Bà cho rằng con gái đã hơn 20 tuổi, nên tìm một công việc ổn định, rồi tìm một người đáng tin cậy để gả đi là được. MC hỏi Văn Tĩnh, tại sao gần đây tâm trạng cô lại sa sút? Văn Tĩnh chậm rãi nói, mẹ cô lúc nào cũng chỉ nghĩ theo ý mình, hoàn toàn không quan tâm đến cảm xúc của cô. Công việc này tuy việc ít, nhưng toàn là những việc linh tinh vặt vãnh. Dù gần nhà, nhưng lương lại ít đến đáng thương, chỉ có 2-3 nghìn tệ, hoàn toàn không đủ cho chi tiêu hàng ngày của cô. Mỗi tháng cô đều phải lấy từ mẹ một khoản tiền để sống qua ngày, chứ đừng nói đến tiết kiệm. Vì vậy, cô cảm thấy sống rất bí bách. Nghe đến đây, bà Đào vội vàng chen vào, thì mẹ cho con tiền tiêu không được à? Tiền của con thì con cứ tiết kiệm đi. Hơn nữa, mẹ vẫn còn chút tiền tiết kiệm, sau này chẳng phải đều cho con hết sao? Không khó để nhận ra, bà Đào đã sớm hoạch định mọi thứ cho con gái. Con gái chỉ cần đi theo kế hoạch đó là được. Khi MC hỏi Văn Tĩnh, rốt cuộc cô đang làm công việc gì? Văn Tĩnh đột nhiên trở nên ấp úng. Bà Đào ở đối diện thấy vậy, liền thẳng thắn nói, có thể cho biết đây là công việc văn phòng ở đơn vị nào không à? MC, tôi nghĩ cái này cũng không liên quan gì đến mục đích cầu cứu hôm nay của tôi. Cũng không giúp ích được gì nhiều, không? Không phải, lúc nãy cô có nói công việc này không có lợi ích gì cho tương lai của cô. Chưa chắc đâu, công việc văn phòng sau này cũng có thể giúp cô thăng tiến trong xã hội, cũng có thể giúp cô học hỏi nhiều kiến thức. Vì vậy tôi mới hỏi là đơn vị nào. Nhà khách của cơ quan chính phủ. Có gì mà không dám nói chứ? Nhà khách của cơ quan chính phủ, đúng, làm văn phòng ở nhà khách. Làm công việc văn phòng ở nhà khách à? Vâng, làm văn phòng gì? Quản lý sảnh. Đại loại là quản lý sảnh. Đại loại? Còn có đại loại nữa sao? Có phải là quản lý sảnh không? Thì chính là đi làm nhân viên phục vụ, được chưa? Vậy tại sao nhân viên phục vụ lại gọi là văn phòng? Bà ấy nhờ bạn bà ấy tìm, lúc đó nói là tìm việc văn phòng, nhưng bạn bà ấy lại tìm cho việc là đến nhà khách đó làm nhân viên phục vụ.
Mẹ tôi cũng không hiểu rõ chuyện này. Nhân viên phục vụ, Văn Tĩnh nói với vẻ mặt bất lực. Trình độ văn hóa của mẹ cô không cao, cũng không có nhiều kinh nghiệm làm việc. Chỉ nghe đối phương nói là làm việc ở cơ quan nhà nước, liền nghĩ đó là công việc có phúc lợi tốt, có tương lai, là bát cơm sắt. Nào ngờ sau khi vào làm cô mới phát hiện mình chỉ là một nhân viên phục vụ. Thường ngày không phải là rót trà đưa nước cho lãnh đạo, thì cũng là đưa công văn. Làm chưa được bao lâu thì cô đã hoàn toàn mất hết hứng thú. Mặc dù nghề nghiệp không phân biệt sang hèn, nhưng dù gì cô cũng tốt nghiệp đại học. Đã đi học bao nhiêu năm, không phải để làm công việc này. Vì vậy, khi về nhà, Văn Tĩnh bắt đầu bày tỏ sự bất mãn của mình. Tuy nhiên, Văn Tĩnh chưa kịp than thở, đã bị mẹ cắt lời một cách phũ phàng. Bà Đào nói một cách áp đặt. Công việc này con thích cũng phải làm, không thích cũng phải làm. Bà Đào cho rằng việc bà tìm công việc này cho con gái cũng không phải quá quan tâm đến mức lương hay nội dung công việc. Chỉ cần nó an toàn và ổn định là được. Hơn nữa lại gần nhà, ở ngay bên cạnh bà. Như vậy bà có thể chăm sóc con gái bất cứ lúc nào. Bà Đào quay sang nói với chuyên gia Thôi, hy vọng ông có thể giúp bà khuyên nhủ con gái. Tuy nhiên, chuyên gia Thôi lại đưa ra quan điểm như sau: phải yêu nghề thì mới làm được nghề, đúng không? Thì ở bất kỳ vị trí nào. Chúng ta ở vị trí nào? Chúng ta bán vé cũng có người xuất sắc, phải không? Chúng ta bán hàng cũng có người giỏi. Ngành nào cũng có trạng nguyên mà. Chúng ta làm công việc vệ sinh cũng có người làm gương, đúng không? Đều có cả, không phải là không được, nhưng có một tiền đề là, như Văn Tĩnh vừa nói, cô ấy là một người yêu thích biểu diễn. Một cô gái như vậy, trong thời đại này mà đi làm một công việc như thế, tôi cho rằng, theo tôi thấy, và có lẽ Văn Tĩnh cũng thấy vậy. Cô tốt nghiệp đại học đúng không? Vâng, tốt nghiệp năm ngoái ạ. Cử nhân à? Vâng. Một cô gái đã tốt nghiệp cử nhân ngành biểu diễn, lại đi làm công việc này. Cô ấy cảm thấy có thể đã học hồng công rồi. Bởi vì làm việc này, tôi có thể chỉ cần tốt nghiệp cấp 2 là đủ, đúng ạ? Đúng không? Chỉ cần tôi không mù chữ là tôi có thể đi làm rồi, đúng không? Hoàn thành 9 năm giáo dục bắt buộc là được. Tại sao tôi phải hoàn thành 12 năm giáo dục, rồi lại hoàn thành chương trình đại học? Sau khi học lên cao như vậy, tôi lại quay về làm một công việc không đòi hỏi tôi phải tích lũy nhiều đến thế. Đó là đối với quá khứ của tôi, với những gì đã học, đã nghĩ là một sự lãng phí. Vâng, con cũng nghĩ như vậy, đúng không? Vâng, chuyên gia Thôi đã chỉ ra một cách sâu sắc lý do tại sao Văn Tĩnh không muốn làm công việc này. Cũng gián tiếp nhắc nhở bà Đào, con gái bà đã đèn sách miệt mài suốt 16 năm. Lẽ nào bà nỡ lòng để con bé cả đời làm một công việc ở tầng lớp thấp nhất sao? Quan trọng là đây lại là công việc mà con bé không hề yêu thích. Bà không thể chỉ vì muốn thực hiện suy nghĩ của riêng mình mà bắt con gái bà phải sống theo cách của bà được. Những gì chuyên gia Thôi nói cũng chính là những gì Văn Tĩnh nghĩ trong lòng. Cô cho biết 2 ngày trước cô đã xin nghỉ việc rồi. Sau khi nghỉ việc, cô không dám nói với mẹ ngay lập tức, bởi vì cô hoàn toàn không chắc mẹ sẽ phản ứng thế nào. Mai đến tối hôm sau, thấy mẹ đi khiêu vũ về, tâm trạng có vẻ tốt. Cô mới định nói cho bà biết chuyện này, không ngờ phản ứng của mẹ lại dữ dội đến vậy. Vậy bây giờ công việc đó còn làm không? Bây giờ thì con đã nghỉ việc 2 ngày trước rồi ạ. Con nghỉ việc rồi à? Vâng, vậy không tốt sao? Mẹ con phản ứng thế nào? Có mắng con không? Mẹ làm sao có thể không mắng con chứ? Chuyện là thế này, vì chuyện con nghỉ việc, lúc đó con cũng không dám nói với mẹ. Thực ra trước đó con đã lén nộp hồ sơ và đã nhận được lời mời phỏng vấn của một công ty ở Hàng Châu. Con liền nghĩ, hôm đó không khí giữa hai mẹ con cũng khá tốt. Mẹ con đi khiêu vũ về cũng rất vui vẻ. Sau khi về, con định nhân cơ hội này để nói với mẹ chuyện này, bởi vì con cũng đã lén đặt vé để đến đó phỏng vấn. Kết quả là con vừa mới mở lời, con chưa nói được gì, mẹ con đã thẳng tay ném vỡ bát, cơm cũng không ăn, cãi nhau với con luôn. Mẹ nói là, để tôi nói, tôi chỉ có một đứa con gái này, bố nó lại mất rồi. Chỉ một mình tôi nuôi con, tôi ở Trịnh Châu, nó lại muốn đi nơi khác. Tôi sống thế nào đây? Nhưng mẹ có thể nói chuyện tử tế với con mà. Mẹ không thể cứ thế lấy chứng minh thư của con đi được. Mẹ lấy chứng minh thư của con đi rồi, lại còn nói gì mà con đi nơi khác thì mẹ cũng không sống nữa. Mẹ còn nhắc đến chuyện của bố. Vậy là khi bà Đào nghe tin con gái nghỉ việc, bà tức đến mức không nuốt nổi cơm. Bà không thể tưởng tượng được con gái lại có thể lén lút làm như vậy sau lưng mình. Không có chỗ trút giận, bà đã ném vỡ cả bát. Và bây giờ khi nghe con gái nói đã nộp hồ sơ đến Hàng Châu và đã được công ty nhận phỏng vấn, trong lòng bà càng thêm lạnh buốt, nước mắt không ngừng tuôn rơi.
Bà Đào vừa khóc vừa nói với con gái. Sao con có thể làm như vậy? Con đến Hàng Châu rồi, mẹ một mình ở Trịnh Châu biết sống thế nào đây? Nếu bố con còn sống, con nghi bố có để con đi không? Thấy mẹ rơi nước mắt, lòng Văn Tĩnh cũng cảm thấy khó chịu. Nghe mẹ nhắc đến bố, sống mũi Văn Tĩnh càng thêm cay. Cô oán trách mẹ. Đang yên đang lành sao mẹ lại nhắc đến bố? Khi xưa nếu không phải vì mẹ, con có đến nỗi không được gặp bố lần cuối không? Sao chuyện gì mẹ cũng làm theo ý mình vậy? Con đã lớn rồi, mẹ không thể nghĩ cho cảm nhận của con. Nghe suy nghĩ của con trước được sao? NC tỏ vẻ bối rối, hỏi Văn Tĩnh về chuyện của cha cô. Văn Tĩnh cho biết cha cô qua đời là một tai nạn, nhưng lại có liên quan rất lớn đến cô. Và một hành động của mẹ đã trực tiếp khiến cô không thể gặp cha lần cuối. Trong lòng cô luôn vô cùng tự trách. Rốt cuộc chuyện là thế nào? Lúc đó đã xảy ra chuyện gì? Bố bạn mất vì lý do gì? Chuyện này thực ra cũng có một phần lỗi của em. Lúc nhỏ em rất thích động vật nhỏ. Rồi bố em, ông ấy đã tặng em một con chó làm quà nhân ngày sinh nhật. Rồi vì em lên đại học, không có thời gian dắt chó đi dạo, nên bố em đã giúp dắt chó đi dạo. Có lẽ hôm đó không biết tại sao, sáng hôm đó lúc ông ấy dắt chó đi dạo thì đột nhiên phát bệnh. Rồi vì trời còn quá sớm. Phát bệnh gì vậy em? Là nhồi máu cơ tim. Bị nhồi máu cơ tim lúc dắt chó đi dạo buổi sáng. Vâng, rồi vì thời gian còn quá sớm, trong khu chung cư cũng không có nhiều người, khoảng hơn 5 giờ sáng, thế nên có lẽ đã bỏ lỡ thời điểm vàng để cứu chữa. Sau đó thì bố em mất. Thì ra cha của Văn Tĩnh qua đời vì đột quỵ, do nhồi máu cơ tim khi đang dắt chó đi dạo. Cô còn thấy chuyện này có liên quan rất lớn đến mình. Chính tình yêu của cha dành cho cô đã hại ông, và việc không thể gặp cha lần cuối càng khiến cô vô cùng đau lòng. Văn Tĩnh cho biết, sở dĩ cô không thể gặp cha lần cuối là vì mẹ cô đã đợi một ngày sau mới báo tin. Bởi vì ngày cha cô mất, cô đang trong kỳ thi cuối kỳ. Mẹ cô vì không muốn ảnh hưởng, sợ cô phân tâm, nên đã không báo tin cho cô kịp thời. Nếu không phải cô đột nhiên phát hiện, mẹ không gọi điện hỏi thăm tình hình thi cử, cô cảm thấy có điều bất thường nên đã gọi điện về nhà, thì có lẽ còn biết tin muộn hơn nữa. Bởi vì trước đây mẹ cô luôn đặc biệt quan tâm đến kỳ thi của cô, lần nào cũng gọi điện hỏi thăm. Lần này bất thường như vậy khiến cô mơ hồ nhận ra có chuyện không ổn. Còn bà Đào thì cho biết, bà chỉ vì sợ con gái phân tâm mới định bụng báo tin cho con sau. Văn Tĩnh vừa khóc vừa mắng mẹ. Mẹ lúc nào cũng làm theo ý mình. Một kỳ thi vớ vẩn có quan trọng đến thế không? Nó có thể so sánh với bố con được không? Chính sự độc đoán của mẹ từ trước đến nay mới khiến chúng ta không thể gặp nhau. Không khó để thấy oán hận của Văn Tĩnh dành cho mẹ đã chất chứa từ lâu. Chỉ là cô đã quên một điều, người mẹ ngồi đối diện cô thực ra mới là người đau khổ nhất. Dù sao thì người bà mất đi là tình yêu của cả cuộc đời. Khi MC hỏi Văn Tĩnh, hành động của mẹ em đúng là có phần độc đoán, nhưng cũng hoàn toàn là vì tình yêu bà dành cho em mà. Nghe bà nói nhiều như vậy, bây giờ em có còn thấy bà rất độc đoán không? Văn Tĩnh cho biết, sự độc đoán của mẹ cô không chỉ dừng lại ở đó. Đối với chuyện tình cảm của cô, mẹ cô mới là người quản lý nghiêm ngặt nhất. Sự độc đoán của mẹ không chỉ thể hiện ở những mặt này. Còn nữa à? Vâng, về mặt nào? Về vấn đề yêu đương của con. À, tôi đoán là chuyện đó cũng đúng thôi. Đó là điều tất yếu. Kể nghe xem nào. Là lúc con học năm nhất, con có quen một người. Rồi không biết làm thế nào mà mẹ con biết được. Sau khi biết, hôm đó mẹ nói với con. Mẹ bảo là bé ngoan, đi ăn cơm với mẹ và một cô nhé. Đi ăn cùng nhé. Rồi nói là người ta cũng dắt con đi nữa. Con đi cùng mẹ đi. Con không muốn đi. Người lớn ăn cơm, trẻ con chen vào làm gì? Rồi con nói con không đi. Mẹ con cứ nhất quyết bắt con đi. Sau đó con nghĩ cũng là một cơ hội tốt để mối quan hệ của hai mẹ con hòa hoãn lại một chút cũng tốt. Thế là con nói, thôi được rồi, con đi. Đến nơi, con vừa đẩy cửa vào thì thấy cô kia dắt theo con trai. Con trai cô ấy tuổi cũng chạc tuổi con đang ngồi đó. À, con biết mẹ định làm gì rồi. À, cái đó, Văn Tĩnh nói với MC, hồi đại học cô có bạn trai, nhưng vẫn chưa nói với mẹ. Bởi vì cô rất rõ tính cách độc đoán của mẹ. Nếu biết được chắc chắn sẽ ép cô chia tay. Thế nhưng không hiểu vì sao,
Mẹ cô dường như có thể biết trước tương lai. Để ngăn cản cô qua lại lung tung bên ngoài, bà đã lén lút sắp xếp cho cô một buổi xem mắt. Khi cô nhận ra thì đã quá muộn. Dưới sự ép buộc của mẹ, cô chỉ có thể gượng gạo ăn xong bữa cơm. Và chàng trai đối diện dường như cũng giống cô, bị mẹ mình ép đến. Vì vậy mọi người gần như không nói chuyện với nhau. Đến giờ cô vẫn không biết người đối diện tên gì. Bây giờ nghĩ lại, lúc đó thật sự ngượng đến mức muốn tìm cái lỗ nào chui xuống. Về nhà, cô liền nói rõ với mẹ là mình đã có bạn trai. Sau này đừng làm những chuyện như thế nữa. Nào ngờ sau khi biết chuyện, mẹ cô lại không hề ngạc nhiên. Bà còn dạy dỗ cô rằng người con tìm làm sao tốt bằng người mẹ tin cho. Sao mẹ biết là không tốt bằng? Mẹ chính là biết. Lời của mẹ khiến Văn Tĩnh vô cùng bối rối. Vậy rốt cuộc lời nói này của bà đã có ý gì? Làm thế nào bà biết con gái mình có bạn trai? Các bạn hãy cùng Lạc Lạc đón chờ tập tiếp theo. Tập này tuy không kịch tính mà nhẹ nhàng, sâu lắng, cũng rất đáng để xem phải không mọi người?